Yo, xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với Do Easy Go. Hôm nay mình đang lạc giữa rừng. Oh shit. Hiện tại thì mình đang đi qua chỗ cây cô đơn. Và chỗ này thật sự là hoang vu vãi nồi. Đường khó đi. Chuẩn bị bay qua nào. Tao thấy có hạt nước rơi vào đầu tao. Tao cũng thấy nãy rồi cái chục hạt rồi chứ không một hạt đâu. Hình như chỗ này là để nuôi ngựa các bạn ạ. Mấy anh em hát nghe lấy động lực coi. Để thở đi, để sức mà thở đi. Đi thật xa để trở về. Đi thật xa để trở về. Tao đi để muốn về đâu. Để đi thật xa để trở về. Đi trở về. Tôi đang ở một nơi rất xa, nơi không có khói bụi thành phố. Ở một nơi đẹp như mưa. Trên cao êm mây trắng bay, lặng nhìn biển rộng sóng vỗ. Cuộc đời tôi là những chuyến đi dài, vượt suối đá, vượt núi dốc, dù tranh vênh có xa gì, có biết bao thứ tươi đẹp vẫn cứ đang ở đó chờ tôi. Người xung quanh phần nơi đây thật dễ bên, dẫu mới gặp ánh mắt lấp lánh nghiêng mà chào tôi. Chào người bạn ơi, từng chặng đường dài mà ta qua, giờ ngồi một mình lại thấy nhớ ngày ngày mặt trời dặn người vẫn cao đến từ trên mái nhà. Từng chặng đường dài mà ta qua đều để lại kỷ niệm quý giá, để lại một điều rằng càng đi xa ta càng thêm nhớ nhà. Đi thật xa để trở về, đi thật xa để trở về, có một nơi để trở về. Đi để trở về, đi thật xa để trở về, đi thật xa để trở về, có một nơi để trở về. Đi để trở về. Đẹp khi được đi một nơi xa xôi rộng lớn, nhưng ta vẫn có nơi để trở về sau mỗi chuyến đi. Điều kỳ diệu là con người ta. Subscribe vào YouTube này, nhớ subscribe kênh nhá. Mấy bạn nhớ subscribe kênh nhá. Ok, nhớ subscribe kênh.